Trong đấu phá thương khung, hành trình trưởng thành và phát triển của Tiêu Viêm là vô cùng gian nan. Bởi vậy, đằng sau quá trình ấy, khi Tiêu Viêm mạnh lên cũng là lúc anh ấy gặp được rất nhiều vị cường giả vô cùng mạnh mẽ. Và trong những vị cường giả này, có những người đã vượt lên trên tất cả và đứng trong 10 vị trí đầu tiên tại đấu khí đại lục. Vậy thì ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu xem top 10 vị cường giả đứng đầu trong đấu khí đại lục sẽ là ai các bạn nhé! Đầu tiên, đứng ở vị trí thứ 10 trong bảng xếp hạng 10 người mạnh nhất này sẽ là Cổ Nguyên, tộc trưởng cổ tộc và cũng là cha của Huân Nhi. Nói đến Cổ Nguyên, ông sở hữu tuyệt phẩm huyết mạch đấu đế, thực lực của ông đã đạt tới cửu tinh đấu thánh hậu kỳ. Đương thời, ông từng đánh bại hư vô thôn viêm, dị hỏa xếp thứ 2 trên dị hỏa bảng, đã hóa thân thành người và có được linh trí. Bởi vậy, sở hữu huyết mạch đấu đế cùng với đó là truyền thừa rất nhiều công pháp cùng đấu kỹ thượng thừa, thực lực của Cổ Nguyên là vô cùng kinh người. Tuy nhiên, cho tới cuối cùng, ông vẫn bị Hồn Thiên Đế đánh bại. Mặc dù vậy, ngoài Hồn Thiên Đế, những người còn lại cũng chỉ đánh ngang cơ với ông mà thôi. Tiếp theo, ở vị trí thứ 9 trong bảng xếp hạng này sẽ là Tiêu Huyền, tổ tiên của Tiêu Viêm từ hàng ngàn năm trước. Nói đến Tiêu Huyền, tuổi trẻ của ông thậm chí cũng không thua kém Tiêu Viêm hiện tại là mấy. Bởi vậy, dưới sự lãnh đạo của ông, Tiêu tộc đã đi tới đỉnh cao đại lục. Trong đại lục, ông chính là một trong số ít người có thể dựa vào thực lực của bản thân khống chế 3 loại dị hỏa mà không hề thôn phệ chúng. Về thực lực, cũng giống Cổ Nguyên, cả hai người đều là cửu tinh đấu thánh hậu kỳ. Với Tiêu Huyền, ông từng đột phá đấu đế thất bại, bởi vậy cơ thể đã bị thương tổn nghiêm trọng. Nhân cơ hội đó, Hồn tộc đã ra tay với Tiêu tộc. Trong trận chiến đó, Hồn tộc chiến thắng, Tiêu Huyền bỏ mạng. Tiếp theo, ở vị trí thứ 8 chính là Trúc Khôn, cha của Tử Miên. Với người này, ông chính là Long Hoàng của Thái Hư cổ Long tộc. Thực lực của ông cũng là cửu tinh đấu thánh hậu kỳ, thế nhưng lại mang trong mình huyết mạch viễn cổ ma thú, thế nên thực lực là vô cùng mạnh mẽ. Tuy vậy, do bị đá giá cổ đế lửa, thế nên ông đã bị giam giữ trong cổ đế động phủ hàng ngàn năm mà không ai biết tới. Kế tiếp, ở vị trí thứ 7 trong bảng xếp hạng này sẽ là Hoàng Huyền Yêu Thánh, người đã bước nửa bước vào cánh cửa đấu đế. Bởi vậy, so với cửu tinh đấu thánh hậu kỳ, tất nhiên sẽ mạnh hơn một chút, mặc dù vậy, thông tin của người này không có nhiều. Chỉ biết rằng thực lực của ông là vô cùng mạnh mẽ, đối thủ bỏ mạng dưới tay ông là rất nhiều, muốn đánh bại ông gần như là không thể. Tiếp đến, ở vị trí thứ 6 sẽ là Tịnh Liên Yêu Thánh, chủ nhân cũ của Tịnh Liên Yêu Hỏa, dị hỏa top 3 trên dị hỏa bảng. Sau này, dị hỏa thuộc về Tiêu Viêm. Có thể nói, thực lực của Tịnh Liên Yêu Thánh với Hoàng Tuyển Yêu Thánh đều có sự tương đồng khi cả hai đều bước nửa bước vào cánh cửa đấu đế. Chính vì vậy, thực lực của ông vẫn là cực kỳ khủng bố. Tuy nhiên, do Tịnh Liên Yêu Hỏa phản phệ, thế nên ông đã bị bỏ mạng. Kế tiếp, ở vị trí thứ 5 sẽ là Bồ Đề Cổ Thụ. Với Bồ Đề Cổ Thụ, nó không được tác giả đưa ra nhiều thông tin cho lắm. Chỉ biết rằng, khi xưa, nó từng phối hợp cùng một vị đấu đế lấy mạng một vị đấu đế khác. Tuy nhiên, sau đó, khi vị đấu đế kia bỏ mạng, ông đã dùng tàn niệm ăn mòn linh trí của Bồ Đề Cổ Thụ, khiến nó suy yếu. Rất may, sau này đã được Tiêu Viêm giải trừ. Có thể nói, mặc dù không biết cấp bậc của Bồ Đề Cổ Thụ là như thế nào, tuy nhiên, có thể cùng phối hợp và lấy mạng một vị đấu đế, thực lực của nó ắt hẳn cũng phải nửa bước vào đấu đế đúng không các bạn? Tiếp theo, ở vị trí top 4 sẽ là đế phẩm đan dược, một trong hai bảo vật ở cổ đế động phủ. Có thể nói, tuy nó chỉ là đan dược chưa thành hình, thế nhưng tương truyền bên trong nó chứa một viên nguyên khí, một thứ mấu chốt để đột phá cảnh giới đấu đế. Bởi vậy, nó vô cùng quý giá. Không chỉ vậy, thực lực của nó cũng vô cùng mạnh mẽ. Nếu như giao chiến, nó có thể cân 3 vị cửu tinh đấu thánh hậu kỳ. Kế tiếp, ở vị trí thứ 3 sẽ là Hồn Thiên Đế, tộc trưởng của hồn tộc. Có thể nói, đây là một vị cường giả vô cùng mạnh mẽ. Ông từng nuốt sống hư vô thôn viêm, dị hỏa top 2 trong dị hỏa bảng, thực lực thời điểm đó có thể gọi là đứng đầu đại lục. Bởi vậy, thời gian sau này, Hồn Thiên Đế đã thành công tấn cấp đấu đế, tuy vậy sau này vẫn bị Tiêu Viêm đánh bại và phong ấn. Kế tiếp, ở vị trí thứ 2 trong bảng xếp hạng này chính là Đá Xá Cổ Đế, dị hỏa top 1 trong dị hỏa bảng đã tiến hóa thành hình người. Có thể nói, sau khi tiến hóa thành người, Đá Xá Cổ Đế đúng như tên gọi, ông chính là một vị đấu đế hàng thật giá thật. Thế nhưng đáng tiếc, không biết vì lý do gì, trước khi gặp Tiêu Viêm, ông chỉ còn lại là một tàn ảnh mà thôi. Và cuối cùng, tất nhiên rồi, ở vị trí số 1 không còn ai khác ngoài Tiêu Viêm, Viêm Đế, vị đấu đế mạnh nhất đã đánh bại tất cả, ngay kể cả Hồn Thiên Đế để đi lên vị trí số 1 trong đấu khí đại lục. Có thể nói, ngoài Tiêu Viêm ra, không còn ai có thể đứng trên đỉnh vinh quang này nữa đúng không các bạn? Tổng kết lại, trên đây là 10 cái tên theo mình đánh giá là mạnh nhất. Tuy nhiên, trong đó chắc hẳn vẫn chưa đầy đủ lắm. Các bạn có đóng góp gì không? Comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!